Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay chúng ta làm đề tham khảo 2 của cụm 2. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho P y bằng 1/2 x bình. Câu hỏi A, vẽ đồ thị của P. Câu B, tìm điểm M thuộc P có tung độ gấp đôi hoành độ và khác với gốc tọa độ. Ta đi giải bài toán này như sau. A là vẽ đồ thị P, thì đầu tiên chúng ta lập bảng giá trị. Hàng trên là x, hàng dưới là y bằng 1/2 x bình. X ta lấy các giá trị là -2, -1, 0, 1, 2. Tại x bằng 0 thì y bằng 0. Tại x bằng 1 thì y bằng 1/2. Tại x bằng 2 thì y bằng 2. Nếu đối xứng qua, tại x bằng -1 y bằng 1/2 và tại x bằng -2 y bằng 2. Thì đồ thị hàm số đi qua các điểm như sau. Điểm thứ nhất là điểm O có tọa độ 0,0. Điểm thứ hai điểm có tọa độ 1, 1/2. Điểm thứ ba có tọa độ -1, 1/2. Điểm thứ tư có tọa độ 2, 2 và điểm thứ 5 có tọa độ -2, 2. Chúng ta vẽ hệ tọa độ OXY, sau đó xác định 5 điểm mà đồ thị hàm số đi qua, rồi vẽ parabol đi qua 5 điểm này. Đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình là parabol, ký hiệu là P. Đỉnh là điểm O tọa độ 0,0. Nhận OY là trục đối xứng của nó. Đồ thị nằm bên trên trục hoành OX vì hệ số A bằng 1/2 lớn hơn 0. Ta sang phần B là tìm điểm M thuộc P có tung độ gấp đôi hoành độ và khác gốc tọa độ. Vì điểm M thuộc P nên y của M bằng 1/2 x của M bình phương. Tức là thỏa mãn cái công thức của hàm số y bằng 1/2 x bình. Và y của M bằng 2xm vì đề bài cho là cái điểm M có tung độ gấp đôi hoành độ. Từ hai điều này thì ta có phương trình 1/2 x của M bình phương bằng 2xm, bởi vì là nó là cùng bằng im. Giải phương trình này, thực hiện nhân cả hai vế với 2 thì ta được xm bình phương bằng 4 lần xm. Thực hiện chuyển vế thì được xm bình trừ 4xm bằng 0. Ta lấy xm làm nhân tử chung, còn lại xm trừ đi 4 bằng 0. Đây là phương trình tích của hai thừa số bằng 0. Do đó suy ra x của m bằng 0 hoặc là x của m trừ 4 bằng 0. Trường hợp x của m bằng 0 thì loại, vì không thỏa điều kiện là khác góc tọa độ, tức là điểm M không trùng với điểm O. Còn x của m trừ 4 bằng 0 thì suy ra xm bằng 4. Ta chọn vì thỏa điều kiện đề bài yêu cầu. Từ đây chúng ta tính im. Theo công thức chúng ta đã tìm được ở trên là bằng 2 lần xm. Như vậy bằng 2 nhân với 4 bằng 8. Vậy điểm cần tìm là điểm M có tọa độ là 4, 8. Sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình 2x bình trừ 8x trừ 3 bằng 0. Câu hỏi A là chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt. Câu hỏi B, không giải phương trình, tính giá trị biểu thức A bằng x1 thừa số x1 trừ 2 cộng với x2 thừa số x2 trừ 2. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Với câu A, chứng minh phương trình 2x bình trừ 8x trừ 3 bằng 0 có hai nghiệm phân biệt. Phương trình có A bằng 2, C bằng trừ 3 nên tích AC trái dấu, tức là nhỏ hơn 0. Từ đây ta suy ra delta lớn hơn 0. Nên phương trình đã cho luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta nhìn vào biểu thức A thì ta thấy nè, có x1, x2, do đó chắc chắn chúng ta phải sử dụng đến hệ thức VS cho phương trình bậc 2. Vậy ở phần B, phương trình 2x bình trừ 8x trừ 3 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Thì lúc này theo định lý VS ta có x1 cộng với x2 bằng trừ b trên a.
Hệ số B là trừ 8, hệ số A là 2. Do đó bằng trừ của trừ 8 trên 2 bằng 8/2 và bằng 4. Còn tích x1, x2 bằng C trên A thì C là trừ 3, A bằng 2. Như vậy kết quả bằng trừ 3/2. Khi chúng ta tìm được tổng và tích các nghiệm của phương trình bậc 2 thì lúc này chúng ta đi biến đổi cái biểu thức A, đưa về các cái dạng có tổng x1 cộng x2 và x1 nhân x2 để chúng ta thay giá trị. Như vậy ta gọi x1 cộng x2 bằng 4 là điều 1 và x1 nhân x2 bằng trừ 3/2 là điều 2. Ta đi biến đổi biểu thức A bằng x1 thừa số x1 trừ 2 cộng với x2 thừa số x2 trừ 2. Vậy bằng x1 bình trừ 2x1 cộng với x2 bình trừ 2x2. Chúng ta chuyển x1 bình cộng x2 bình vào một nhóm. Đưa hai số hạng trừ 2x1 trừ 2x2 vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì được trừ, mở ngoặc ra 2x1 cộng với 2x2 cho vào trong ngoặc bằng x1 bình cộng x2 bình. Muốn làm xuất hiện x1 cộng x2 thì chúng ta thêm bớt, thêm 2x1 x2, đồng thời bớt đi 2x1 x2, tức là cộng 2x1 x2 và trừ 2x1 x2. Như vậy trong ngoặc thứ nhất chúng ta thực hiện thêm bớt. Trong ngoặc thứ hai chúng ta đặt nhân tử chung, lấy 2 làm nhân tử chung, còn x1 cộng x2 bằng, ở trong cái ngoặc thứ nhất thì xuất hiện x1 cộng với x2 tất cả bình, rồi trừ 2x1 x2. Sau đó trừ đi 2 thừa số với x1 cộng x2. Như vậy lúc này chúng ta đã biến đổi biểu thức A cho ta những cái biểu thức có chứa x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Do đó lúc này chúng ta thực hiện thay số. Như vậy ta coi đây là biểu thức số 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 thì chúng ta sẽ suy ra giá trị biểu thức A như sau. Chỗ của x1 cộng x2 tất cả bình thì ta thay là bằng 4 bình. Trừ đi 2x1 x2 tức là trừ đi 2 nhân với trừ 3/2. Trừ đi 2 thừa số với x1 cộng x2 thì là trừ 2 nhân với 4. Thực hiện phép tính thì bằng 16 cộng với 3 trừ 8. Kết quả bằng 11. Như vậy ta trả lời là vậy giá trị của biểu thức A bằng 11. Chúng ta sang bài 3, 1,5 điểm. Cho biểu đồ dạng đoạn thẳng biểu diễn số lượng máy tính để bàn và máy tính xách tay được bán ra trong 6 tháng đầu năm của một công ty X. Số lượng tính theo đơn vị máy. Câu hỏi A. Trong 6 tháng đầu năm, tháng nào có sự chênh lệch số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn được bán ra là ít nhất? Câu hỏi B. Chọn ngẫu nhiên một tháng trong 6 tháng đầu năm. Tính xác suất của các biến cố sau. Biến cố A là tháng được chọn có số lượng máy tính để bàn mà công ty bán được không quá 30 máy. Câu B. Tháng được chọn có sự chênh lệch số lượng giữa hai loại máy bán ra không quá 20 máy. Bây giờ chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Để thuận lợi cho việc giải quyết các câu A và B thì chúng ta hãy lập bảng. Ta lập một bảng bao gồm 7 cột và 4 hàng. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào cái biểu đồ biểu diễn số lượng máy tính bán ra trong 6 tháng đầu năm để điền số liệu vào trong bài. Hàng trên cùng là tháng, từ tháng 1 đến tháng 6. Hàng thứ hai chúng ta chọn là máy tính để bàn. Hàng thứ ba là máy tính xách tay. Hàng thứ tư là chúng ta tính chênh lệch. Ta tính giá trị tuyệt đối của máy tính để bàn và máy tính xách tay ở trong hàng thứ tư. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào cái biểu đồ để lấy ra số liệu. Trường hợp máy tính để bàn
trong biểu đồ nó màu đỏ. Như vậy nhìn vào biểu đồ ta thấy tháng 1 là 80 mấy, tháng 2 41, tháng 3 là 23, tháng 4 là 20, tháng 5 là 14 và tháng 6 là 7. Chúng ta sẽ điền vào bảng. Trong biểu đồ về máy tính xách tay thì nó màu xanh. Chúng ta nhìn vào biểu đồ, chúng ta lấy ra giá trị. Tháng 1 là 30, tháng 2 là 21, tháng 3 là 38, tháng 4 là 50, tháng 5 là 43 và tháng 6 là 59. Bây giờ chúng ta sẽ tính cái sự chênh lệch, chính là giá trị tuyệt đối của hai hàng máy tính để bàn và máy tính xách tay. Chẳng qua là lấy số lớn trừ số bé trong hai hàng này mà thôi. Như vậy, ở tháng 1, 80 trừ 30 còn 50. Tháng 2 là 20. Tháng 3 nó chênh lệch là 15. Tháng 4 chênh lệch là 30. Tháng 5 chênh lệch là 29 và tháng 6 chênh lệch là 52. Bây giờ để trả lời cho câu hỏi A là trong 6 tháng đầu năm, tháng nào có sự chênh lệch giữa số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn được bán ra là ít nhất, thì chúng ta sẽ so sánh cái dòng chênh lệch xem số nào bé nhất. Thì ở đây ta nhận thấy 15 bé hơn 20, bé hơn 29, bé hơn 30, bé hơn 50 và bé hơn 52. Như vậy ta trả lời là tháng có sự chênh lệch giữa số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn được bán ra là ít nhất, đó là tháng 3. Chúng ta sang câu B là chọn ngẫu nhiên một tháng trong 6 tháng đầu năm, tính xác suất của biến cố sau. Biến cố A là tháng được chọn có số lượng máy tính để bàn mà công ty bán được không quá 30 máy. Đầu tiên chúng ta viết cái tập hợp số lượng máy tính bán ra sau 6 tháng đầu năm. Là thành phần của nó là máy tính để bàn và máy tính xách tay theo thứ tự đó. Chúng ta viết theo cặp số là tập omega bằng phần tử thứ nhất là 80 30, tức là máy tính để bàn 80, máy tính xách tay 30 theo đúng thứ tự. Tháng thứ hai là 41 21, tháng thứ ba là 23 38, tháng thứ tư là 20 50, tháng thứ năm là 14 43 và tháng thứ sáu là 7 59. Rồi bây giờ chúng ta đi tính số phần tử của tập hợp omega. Từ đây ta suy ra n của omega, đếm thì nó là 6 phần tử. Cái biến cố A là tháng được chọn có số lượng máy tính để bàn mà công ty bán được không quá 30 máy. Để tính được xác suất của biến cố A thì chúng ta phải tính được NA. Như vậy nhìn vào bảng ở phần A thì chúng ta sẽ xác định được số máy tính để bàn mà công ty bán được không quá 30 máy. Ta viết tập hợp A các tháng có bán máy tính để bàn không quá 30 máy là tập hợp A tháng 3 23 máy, tháng 4 20 máy, tháng 5 14 máy và tháng 6 7 máy. Do đó tập hợp A có 4 phần tử. Suy ra n của A bằng 4. Sau khi tính được n của omega và n của A thì lúc này chúng ta sẽ đi tính được cái xác suất của biến cố. Như vậy xác suất của biến cố A là P của A bằng n của A trên n của omega bằng 4/6 và rút gọn đi thì còn 2/3. Cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ tính xác suất của biến cố B. Câu hỏi là tháng được chọn có sự chênh lệch giữa hai loại máy bán ra không quá 20 máy, tức là chúng ta nhìn vào dòng chênh lệch trong bảng. Từ đây ta có sự chênh lệch số lượng giữa hai loại máy bán ra không quá 20 máy là nó là tập hợp B. Đầu tiên là cái tháng 2 20. Các số còn lại không vượt quá 20 cho nên chúng ta không chọn. Như vậy tập hợp B chỉ có 2 phần tử. Từ đây ta suy ra NB bằng 2. Do đó chúng ta tính xác suất của biến cố B chính là PB bằng NB trên N omega. Như vậy bằng 2/6 và rút gọn bằng 1/3.
Ta sang bài 4, một điểm. Tại một giao lộ có một vòng xuyến được thiết kế gồm hình tròn có bán kính là A mét, được trồng hoa hồng và hình vành khuyên có độ rộng là A-1 mét bao quanh hình tròn đó, như hình vẽ bên mô tả. Phần đất hình vành khuyên được trồng hoa cúc. Câu hỏi A. Viết biểu thức M theo biến A biểu diễn diện tích phần đất trồng hoa cúc. Câu hỏi B. Viết rằng diện tích phần đất trồng hoa hồng bằng với diện tích phần đất trồng hoa cúc và A lớn hơn 1. Tính giá trị của A, làm tròn kết quả đến hàng phần 10. Bây giờ chúng ta đi giải bài toán này. Ta giải phần A. Diện tích đất trồng hoa cúc chính là diện tích hình vành khuyên. Như vậy bằng diện tích hình tròn lớn trừ đi diện tích hình tròn nhỏ. Công thức tính diện tích hình tròn thì bằng pi r bình. Do đó diện tích hình tròn lớn bằng pi r lớn bình trừ đi diện tích hình tròn nhỏ là pi r nhỏ bình. Ta lấy pi làm nhân tử chung thì còn r lớn bình trừ đi r nhỏ bình. Do đó dùng hàng đẳng thức thì ta được kết quả là pi thừa số với r lớn trừ r nhỏ, rồi thừa số tiếp với r lớn cộng r nhỏ. Ta xác định bán kính đường tròn lớn và bán kính đường tròn nhỏ. Như vậy r lớn thì bằng a cộng với a trừ 1. Kết quả bằng 2a trừ 1, đơn vị là mét. Còn bán kính đường tròn nhỏ chính là r nhỏ bằng a, đơn vị cũng là mét. Cái biểu thức m bằng pi thừa số với 2a trừ 1 trừ đi a, rồi thừa số với 2a trừ 1 cộng với a. Tức là ta lấy bán kính đường tròn lớn trừ bán kính đường tròn nhỏ rồi lại nhân thêm với bán kính đường tròn lớn cộng đường tròn nhỏ, rồi tất cả nhân với pi. Chúng ta thực hiện rút gọn các cái biểu thức ở trong ngoặc. Như vậy bằng pi thừa số với a trừ 1, rồi thừa số với 3a trừ 1. Ta nhân a trừ 1 với 3a trừ 1 thì được 3a bình trừ 3a trừ a cộng 1, rồi tất cả nhân với pi. Sau đó thực hiện rút gọn cái biểu thức ở trong ngoặc. Kết quả bằng pi thừa số với 3a bình trừ 4a cộng 1. Do đó lúc này đa thức m tìm được là pi thừa số với 3a bình trừ 4a cộng 1. Ta sang phần B là biết rằng diện tích phần đất trồng hoa hồng bằng với diện tích phần đất trồng hoa cúc và a lớn hơn 1. Ta đi tính giá trị của a. Vậy ta gọi diện tích đất trồng hoa hồng là biểu thức n. Thì ta có n sẽ bằng pi a bình. Vì diện tích đất trồng hoa hồng bằng diện tích đất trồng hoa cúc nên ta có m bằng n. Hay pi thừa số với 3a bình trừ 4a cộng 1 bằng pi a bình. Điều kiện là a lớn hơn 1. Ta thực hiện chia cả hai vế cho pi thì được là 3a bình trừ 4a cộng 1 bằng a bình. Ta thực hiện chuyển vế a bình sang vế trái và thu gọn thì được là 2a bình trừ 4a cộng 1 bằng 0. Phương trình 2a bình trừ 4a cộng 1 bằng 0 có hệ số a bằng 2, hệ số b bằng trừ 4. Do đó chúng ta tính hệ số b phẩy bằng trừ 2 và hệ số c bằng 1. Delta phẩy thì bằng b phẩy tất cả bình trừ đi ac. Như vậy bằng trừ 2 tất cả bình trừ đi 2 nhân với 1. Vậy bằng 4 trừ đi 2, còn 2 lớn hơn 0. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất A1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Như vậy bằng trừ của trừ 2 cộng với căn 2 trên 2. Nó bằng 2 cộng căn 2 trên 2. Chúng ta thực hiện rút gọn đi, 2 rút gọn với 2 được 1. Như vậy kết quả bằng 1 cộng với căn 2 trên 2 thì cái giá trị A1 này nó lớn hơn 1, cho nên chúng ta chọn. Tương tự như vậy chúng ta tính nghiệm A2. A2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên A. Như vậy bằng trừ của trừ 2 rồi trừ đi căn 2 trên 2 bằng 2 trừ căn 2 trên 2. Ta thực hiện rút gọn. 2 với 2 rút gọn còn 1,
trừ đi căn 2/2. Thì từ đây ta sẽ suy ra được nó nhỏ hơn 1, cho nên đáp án này bị loại. Vậy A bằng 1 cộng với căn 2/2. Và chúng ta tính thì nó xấp xỉ bằng 1,7, đơn vị là mét. Ta sang bài 5, 1 điểm. Gạch chống nóng 6 lỗ còn được gọi là gạch tuy nen, có dạng hình hộp chữ nhật với kích thước 195mm x 135mm nhân với 90mm. Mỗi viên gạch có 6 lỗ rỗng. Mỗi lỗ rỗng này có hình dạng là hình trụ với đường kính đáy là 28mm. Câu A. Lấy pi bằng 3,14. Hãy tính thể tích nguyên vật liệu để làm một viên gạch trên, bỏ qua các rãnh gân của viên gạch. Câu B là một khối đất nung dạng hình hộp chữ nhật với kích thước là 2,1 m nhân với 1,5 m nhân với 1,5 m. Người ta dùng khối đất đó để làm gạch. Hỏi cần bao nhiêu khối đất như trên. Lấy số nguyên để làm ra 10.000 viên gạch. Biết hao hụt trong đất nung trong quá trình làm gạch là 10%. Cho biết công thức tính thể tích hình trụ là V bằng pi r bình nhân h. Thể tích hình hộp chữ nhật là V bằng ABC. Ta đi vào giải bài toán này như sau. Câu A là tính thể tích nguyên vật liệu để làm một viên gạch. Ta gọi đó là V1 thì bằng, nó bằng thể tích hình hộp chữ nhật trừ đi 6 thể tích hình trụ. Thể tích hình chữ nhật thì bằng tích 3 kích thước của nó, như vậy nó bằng ABC trừ đi 6 lần thể tích hình trụ thì công thức là pi r bình nhân h. Tích 3 kích thước ABC. Nhìn hình vẽ thì ta có nó là 195, 90 và 135. Trừ đi 6 lần thể tích của một hình trụ thì bằng 6 lần nhân với pi nhân r bình chính là đường kính chia 2. Như vậy bằng 28/2 rồi tất cả bình. Rồi nhân với chiều cao h của nó là 195. Ta thực hiện phép tính thì được kết quả là 2.369.250 trừ đi 720.064,8. Và lúc này chúng ta lấy pi bằng 3,14 theo yêu cầu của đề bài. Và thực hiện phép trừ còn lại thì ta được kết quả là 1.649.185,2. Đơn vị là mm khối. Tiếp theo ta sang câu B. Vì câu B yêu cầu đơn vị trở về là mét, do đó chúng ta có V1 bằng 1.649.185,2 mm khối. Bây giờ chúng ta đổi ra mét khối. Như vậy bằng 0,0016491852 mét khối. Nhớ là đơn vị thể tích hơn kém nhau 1.000 lần nhé. Hai đơn vị đến nhau. Từ đây chúng ta tính ra thể tích của 10.000 viên gạch. Ta lấy thể tích của một viên nhân với 10.000. Như vậy thể tích của gạch bằng 10.000 nhân với 0,0016491852. Ta dịch dấu phẩy sang phải 4 chữ số thì ta được là 16,491852, đơn vị là mét khối. Vì đề bài cho biết là đất nung hao hụt trong quá trình làm là 10%. Do đó khi chúng ta tính thể tích của gạch thì đây chính là cái kết quả sau khi đã thực hiện nung. Do hao hụt đất nung là 10% nên thực tế cần phải có 16,491852 nhân với 100% và cộng thêm 10%. Như vậy bằng 16,491852 nhân với 1,1. 100% cộng 10% là 110%. Chúng ta đổi ra số thập phân là 1,1. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 18,1410372, đơn vị là mét khối. Bây giờ chúng ta đi tính thể tích của một khối đất.
thì bằng dài nhân rộng nhân cao, tức là bằng 3 cái kích thước của nó nhân nhau, bằng 2,1 nhân 1,5 nhân 1,5, và kết quả bằng 4,725 đơn vị là mét khối. Đề bài hỏi chúng ta cần bao nhiêu khối đất như trên. Do đó muốn tính số khối đất thì chúng ta lấy thể tích toàn bộ chia cho thể tích một khối. Như vậy số khối đất cần lấy là 18,1410372 chia cho 4,725. Ta thực hiện phép tính thì kết quả xấp xỉ bằng 4, đơn vị là khối. Do đó chúng ta trả lời cho bài toán là cần 4 khối đất như trên. Ta sang bài 6, 1 điểm. Một hôm hai bố con đang đi dạo trong dãy phố có 6 căn nhà liên tiếp nằm cùng một phía phải của con đường, được đánh số địa chỉ là các số chẵn liên tiếp. Sẵn dịp đang ôn tập kiến thức cho con học lớp tiểu học thì ông bố đưa ra thử thách tìm thương và số dư khi lấy số địa chỉ nhà cuối dãy chia cho số địa chỉ nhà đầu dãy. Thì em bé có đáp án thương là 2, số dư cũng là 2. Biết rằng em bé đã có câu trả lời chính xác. Hãy cho biết số địa chỉ của từng căn nhà dãy phố đó. Chúng ta giải bài toán là như sau. Ta gọi số nhà đầu tiên ở dãy phố nhà số chẵn là x. Điều kiện là x là số chẵn và x lớn hơn 0. Thì tập hợp 6 số nhà chẵn liên tiếp của dãy phố đó theo thứ tự là, ta gọi đó là tập hợp A bằng x. Thì số chẵn thì cách nhau 2 đơn vị, như vậy tiếp theo là x cộng 2, rồi đến x cộng 4, x cộng 6, x cộng 8, x cộng 10. Đủ 6 số nhà rồi. Vì số nhà cuối dãy chia cho số nhà đầu dãy thì được thương là 2 và số dư cũng là 2. Cho nên ta có, ta lấy số bị chia trừ đi số dư rồi chia cho số chia. Thì ta được là x cộng 10 rồi trừ đi 2. Tất cả đem chia cho x thì được thương là 2. Ta đi giải phương trình này. Thực hiện nhân cả hai vế với x và thực hiện rút gọn ở tử thứ nhất thì ta được x cộng 8 bằng 2x. Như vậy suy ra 8 bằng 2x trừ đi x. 2x trừ x là 1x và x bằng 8. X bằng 8 thì thỏa điều kiện là số chẵn lớn hơn 0, cho nên chọn. Vậy các số nhà chẵn trong dãy phố đó theo thứ tự là 8, 10, 12, 14, 16 và 18. Chúng ta sang bài 7, 3 điểm. Cho đường tròn O có đường kính BC. Trên nửa đường tròn O lấy các điểm A và D sao cho số đo cung BA nhỏ hơn số đo cung BD. Tia BA và CD cắt nhau tại S, đoạn thẳng AC cắt BD tại H. Gọi Y là trung điểm của SH. Câu hỏi A. Tính số đo góc BAC và chứng minh tứ giác SAHD nội tiếp. Câu hỏi B. Tia SH cắt BC tại M, chứng minh góc IAH bằng góc MDC. Câu hỏi C. Trong trường hợp góc BSC bằng 60 độ và BC bằng 6 cm, tính độ dài AD và bán kính của đường tròn ngoại tiếp tam giác SAD. Chúng ta đi vào giải quyết bài toán này như sau. Câu A là tính góc BAC, chứng minh tứ giác SAHD nội tiếp. Đầu tiên tính số đo góc BAC thì ta thấy góc BAC chính là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính BC. Ta có là góc BAC bằng 90 độ vì là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính là BC. Tiếp theo chúng ta đi chứng minh tứ giác SAHD nội tiếp. Thì muốn chứng minh tứ giác nội tiếp thì chúng ta thấy là tam giác ASH và DSH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền SH. Do đó những bài toán này quá quen thuộc, chúng ta làm luôn. Từ góc BAC bằng 90 độ thì chúng ta suy ra CA vuông góc với SB tại A. Nên ta suy ra tam giác ASH vuông tại A. Cũng tương tự như vậy đối với tam giác DSH. Ta có góc BDC bằng 90 độ.
Vì đây cũng là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính là BC. Và từ đấy ta suy ra BD vuông góc với SC tại D. Nên suy ra cái tam giác DSH vuông tại D. Tam giác ASH và tam giác DSH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền SH. Nên bốn đỉnh của cả hai tam giác vuông này nằm trên cùng một đường tròn, đường kính là cạnh huyền SH. Đề bài cho biết Y là trung điểm của SH. Vậy tứ giác SAHD nội tiếp đường tròn tâm Y, bán kính là R bằng SH trên 2. Chúng ta sang câu B là tia SH cắt BC tại M, chứng minh rằng góc IAH bằng góc MDC. Chúng ta gọi góc IAH là góc A2 và góc MDC chính là góc D1 để chúng ta dễ lập luận trong quá trình phân tích. Như vậy muốn chứng minh góc A2 bằng góc D1 thì chúng ta dùng cái tính chất bắc cầu. Ta chứng minh rằng góc A2 bằng góc ABM. Tiếp theo là chứng minh góc ABM bằng góc H1. Và cuối cùng là chứng minh góc H1 bằng góc D1. Muốn chứng minh góc A2 bằng góc ABM thì chúng ta chứng minh rằng chúng cùng phụ vào những góc bằng nhau. Tức là góc A2 cộng góc A1 bằng 90 độ. Và góc ABM cộng góc S1 cũng bằng 90 độ. Nhưng mà góc A1 và góc S1 lại bằng nhau. Góc A1 bằng góc S1 là do tam giác IAS cân tại Y. Vì IA bằng IS bằng bán kính của đường tròn Y. Ta sang ý thứ hai là cần chứng minh góc ABM bằng góc H1. Để chứng minh góc ABM bằng góc H1 thì chúng ta chứng minh rằng hai góc này cùng bù với góc thứ ba. Ta có góc H1 cộng với góc AHM bằng 180 độ. Và góc ABM cộng với góc AHM cũng bằng 180 độ. Điều này có được nếu ta có tứ giác ABMH nội tiếp đường tròn. Thế thì muốn chứng minh tứ giác này nội tiếp thì chúng ta lại nhận thấy có hai tam giác vuông là ABH và tam giác MBH là hai tam giác vuông cũng có chung cạnh huyền là BH. Đưa bài toán trở về bài toán quen thuộc. Tiếp theo ta đi chứng minh góc H1 bằng góc D1. Ta nhìn thấy góc H1 và góc D1 cùng nhìn về MC. Do đó chúng ta đi chứng minh cái tứ giác MHDC nội tiếp. Thế thì lúc này cũng có cái tam giác MHC và tam giác DHC là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền HC. Từ đây chúng ta sẽ đi ghi lại lời chứng minh bài toán này như sau. Ta có IA bằng IS vì cùng bán kính của đường tròn tâm Y. Bán kính là SH trên 2. Nên ta suy ra tam giác IAS cân tại Y. Nó cân thì ta suy ra góc A1 bằng góc S1 vì hai góc kề đáy của tam giác cân. Mà góc A1 cộng với góc A2 thì bằng 90 độ. Do cái tam giác ASH vuông tại A. Nó vuông là vì có CA vuông góc với SB tại A. Còn góc S1 cộng với góc ABM bằng 90 độ. Bởi vì chúng ta thấy cái tam giác MBS nó vuông tại M. Bởi vì trong một tam giác vuông thì hai góc nhọn phụ nhau. Góc S1 cộng với góc ABM bằng 90 độ. Do tam giác MBS vuông tại M. Vì H là giao điểm của ba đường cao của tam giác SBC. Ta đánh số góc A1 bằng góc S1 là điều 1, góc A1 cộng A2 bằng 90 độ là điều 2 và S1 cộng góc ABM bằng 90 độ là điều 3. Thì lúc này từ 1, 2 và 3 ta sẽ suy ra được góc A2
bằng góc ABM. Đây ta gọi là điều 4. Tam giác ABH và tam giác MBH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là BH. Lý do là CH vuông góc với AB tại A và SH vuông góc với BC tại M. Từ đó ta suy ra 4 điểm ABMH cùng thuộc một cái đường tròn đường kính là BH. Từ đó suy ra tứ giác ABMH nội tiếp đường tròn đường kính là BH. Khi tứ giác ABMH nội tiếp thì suy ra góc ABM cộng với góc AHM thì bằng 180 độ. Thì đây là hai góc đối của tứ giác nội tiếp. Tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối bằng 180. Nhưng mà góc H1 cộng với góc AHM bằng 180 độ vì đây là hai góc kề bù. Do đó góc ABM bằng góc H1. Lý do là cùng bù với góc AHM. Đây ta gọi là điều số 5. Cũng tương tự như phần ý trên, ta có tam giác MHC và tam giác DHC là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền HC. Khi tam giác MHC và tam giác DHC là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền HC vì SM vuông góc với BC và BD vuông góc với SC. Do đó suy ra 4 điểm MHDC cùng thuộc một đường tròn đường kính là HC. Do đó ta suy ra 4 điểm MHDC cùng thuộc đường tròn đường kính là HC, tức là tứ giác MHDC nội tiếp. Từ đây ta lại suy ra góc H1 bằng góc D1. Đây là điều số 6. Chú ý là điều thứ 6 là góc H1 bằng góc D1 bởi vì nó là hai góc nội tiếp cùng chắn một cung của cái đường tròn ngoại tiếp tứ giác MHDC nhé. Như vậy từ 4, 5 và 6 ta suy ra góc A2 bằng góc D1. Hay là góc IAH bằng góc MDC. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C là cho BC bằng 2R, góc BSC bằng 60 độ. Tính AD và bán kính của đường tròn ngoại tiếp tam giác SAD. Đầu tiên chúng ta đi tính AD. Ta nối OA, OD và AD lại. Muốn tính AD thì chúng ta đưa vào cái tam giác OAD và chứng minh tam giác này là tam giác đều. Thì từ đó chúng ta sẽ suy ra được AD bằng cạnh OA và OA chính là bán kính của đường tròn đường kính BC, chúng ta sẽ giải quyết được. Bây giờ chúng ta đi tìm cách chứng minh tam giác OAD đều. Thì tam giác này đã có sẵn OA bằng OD vì cùng bán kính của đường tròn O. Do đó nó là tam giác cân. Bây giờ nếu ta chứng minh được góc AOD bằng 60 độ thì ta kết luận được tam giác này là tam giác đều. Tam giác OAD cân bởi vì OA bằng OD bằng bán kính R của đường tròn đường kính BC. Bây giờ chúng ta đi chứng minh góc AOD bằng 60 độ. Thì ta thấy góc AOD là góc ở tâm chắn cung AD của đường tròn O. Như vậy nó bằng số đo cung AD. Do đó chúng ta đi tính số đo cung AD bằng 60 độ là được. Để tính được số đo cung AD bằng 60 độ thì ta nhận thấy là cái góc B1 là góc chắn cung AD. Vậy muốn tính số đo cung AD ta cần biết góc B1 phải bằng 30 độ. Muốn tính được góc B1 bằng 30 độ thì ta thấy góc B1 là góc của cái tam giác vuông DSB, nó vuông tại D. Và lúc này cái góc BSD nó bằng 60 độ do đề bài đã cho. Do đó từ đây ta có thể giải quyết được câu thứ nhất ở phần C, đó là tính AD. Chúng ta đi vào ghi lời bài giải này. Đầu tiên ta có tam giác DSB
nó vuông tại D. Vì ta đã chứng minh được BD vuông góc với SC tại D. Tam giác vuông thì tổng hai góc nhọn bằng 90 độ, do đó ta suy ra góc B1 cộng góc BSD bằng 90 độ. Bởi vì trong tam giác vuông thì hai góc nhọn phụ nhau. Từ đây chúng ta sẽ suy ra góc B1 bằng 90 độ trừ góc BSD thì chính bằng 90 độ trừ đi 60 độ bằng 30 độ. Bởi vì góc BSD chính là góc BSC, vì điểm D thuộc vào SC. Mà góc B1 bằng 1/2 số đo cung AD của cái đường tròn O. Từ đây ta sẽ suy ra số đo cung AD bằng 2 lần góc B1. Vậy bằng 2 nhân với 30 độ bằng 60 độ. Lý do là B1 là góc nội tiếp chắn cung AD của đường tròn O. Từ đây ta suy ra góc AOD bằng số đo cung AD bằng 60 độ. Bởi vì góc ở tâm và cung bị chắn thì có số đo bằng nhau trong cái đường tròn O. Tiếp theo ta chứng minh cái tam giác OAD cân thì có OA bằng OD vì cùng bán kính của đường tròn O. Một tam giác cân có một góc bằng 60 độ thì nó là tam giác đều. Nên qua hai điều này thì chúng ta kết luận được tam giác OAD là tam giác đều. Tam giác đều thì ba cạnh của nó bằng nhau, mà mục tiêu chúng ta đang tính AD, do đó ta suy ra AD bằng OA. Mà OA thì chính là bán kính của đường tròn O, cho nên nó bằng OB và bằng BC trên 2, tức là bằng 6 trên 2 bằng 3 cm. Như vậy đến đây ta đã giải quyết xong việc tính AD. Kết luận là vậy AD bằng 3 cm. Chúng ta sang ý thứ hai là tính bán kính của đường tròn ngoại tiếp tam giác SAD. Đầu tiên ta nối OI cắt AD tại điểm K. Để tính bán kính của đường tròn ngoại tiếp tam giác SAD thì ta thấy 3 điểm SAD thuộc vào đường tròn Y, do đó chúng ta tính bán kính IA. Để tính IA thì chúng ta dựa vào cái tam giác vuông IAK, nó vuông tại K. Ta biết AK bằng 1/2 của AD. Và góc AIK chúng ta sẽ tính nó bằng 60 độ. Tam giác AIK vuông tại K bởi vì ta có AD sẽ vuông góc với OI tại điểm K. AD vuông góc với OI tại K bởi vì OI là trung trực của AD. OI là trung trực của AD bởi vì ta đã có IA bằng ID vì cùng bán kính của đường tròn Y. Còn OA bằng OD vì cùng bán kính của đường tròn O. Như vậy cái nhánh thứ nhất chúng ta giải quyết xong. Sang cái nhánh thứ hai là AK bằng AD trên 2 thì bởi vì OI là trung trực của AD. Như vậy chúng ta đi được 2 ý. Ý thứ ba bây giờ ta phải đi chứng minh góc AIK bằng 60 độ. Bây giờ ta đi tính góc AIK nó bằng 60 độ. Góc AIK chính là góc AIO thì nó bằng góc DIO. Hai góc này bằng nhau bởi vì ta có hai tam giác AIO và tam giác DIO là hai tam giác bằng nhau theo trường hợp cạnh cạnh cạnh. Và để chứng minh được góc AIK bằng 60 độ ta phải thêm một ý nữa, tức là góc AIO cộng với góc DIO bằng góc AID và góc AID phải bằng 120 độ. Điều này rất dễ dàng bởi vì góc ASD bằng 60 độ thì giả thiết đã cho. Và góc ASD thì bằng 1/2 cái góc AID bởi vì đây là một góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn cung AHD của đường tròn tâm Y. Bây giờ ta đi vào trình bày bài làm. Ta có IA bằng ID bởi vì A và D thuộc vào đường tròn Y.
Còn OA bằng OD bởi vì A và D cũng thuộc vào đường tròn O. Từ hai điều này thì ta sẽ suy ra được OI là đường trung trực của AD. OI là trung trực của AD thì chúng ta suy ra hai điều, vừa vuông góc vừa đi qua trung điểm của cái đoạn thẳng AD. Tức là AK bằng AD trên 2 và AD vuông góc với OI tại K. Ta suy ra tam giác AIK vuông tại K. Ta lại có góc ASD bằng 1/2 của góc AID. Bởi vì đây là một góc nội tiếp và một góc ở tâm cùng chắn cung AHD của đường tròn Y. Nên suy ra góc AID bằng 2 lần góc ASD bằng 2 nhân với 60 độ bằng 120 độ. Bởi vì góc ASD bằng góc BSC do điểm A thuộc SB và điểm D thuộc SC. Bây giờ ta đi chứng minh tam giác AIO bằng tam giác DIO. Có IA bằng ID vì nó cùng bán kính của đường tròn Y. OA bằng OD vì cùng bán kính của đường tròn O. Còn OI là cạnh chung. Nên tam giác AIO bằng tam giác DIO theo trường hợp cạnh cạnh cạnh. Mục tiêu để suy ra hai góc tương ứng bằng nhau, tức là góc AIO bằng góc DIO. Mà góc AIO cộng với góc DIO thì bằng góc AID. Góc này chúng ta đã tính bằng 120 độ. Từ hai điều này ta suy ra góc AIO bằng 120 độ chia cho 2 bằng 60 độ. Hay là góc AIK bằng 60 độ do điểm K thuộc vào OI. Chứng minh được tam giác AIK vuông tại K, tính được AK, tính được góc AIK, thì bây giờ chúng ta đi vào tính IA. Vì tam giác AIK vuông tại K nên ta đi tính sin của góc AIK. Tìm sin thì lấy cạnh đối chia cạnh huyền, như vậy bằng AK trên AI. Từ đây ta suy ra AI bằng AK chia cho sin góc AIK. AK thì bằng AD trên 2, còn sin góc AIK chính là sin của góc 60 độ. Ta thay số AD bằng 3/2 chia cho sin 60 độ là căn 3 trên 2. Ta thực hiện phép tính bằng 3/2 nhân với 2 trên căn 3. Thực hiện rút gọn thì kết quả bằng căn 3. Ta có 3 điểm SAD thuộc vào đường tròn Y. Suy ra đường tròn Y thì ngoại tiếp tam giác SAD. Vậy bán kính của đường tròn ngoại tiếp tam giác SAD chính là IA. Và IA thì bằng căn 3, đơn vị là cm. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.